Ngày 24 tháng 9, Thánh Têcla. Theo truyền thuyết, Thánh nữ Têcla là một nữ quý tộc ngoại giáo rất trẻ đẹp, sống vào thế kỷ thứ nhất. Ngài là người thành Iconio, nước Thổ Nhĩ Kỳ. Thánh nữ Têcla đọc nhiều sách triết học. Tuy vậy, những sách này chẳng thỏa mãn được khát vọng tìm hiểu về đấng sáng tạo của thánh nữ. Khi Thánh Phaolô tông đồ đến rao giảng tin mừng của Đức Chúa Giêsu tại Iconio, lời cầu xin muốn biết một Thiên Chúa chân thật của thánh nữ Têcla đã được khấn nhận. Nơi Thánh Phaolô, Têcla cũng học biết được rằng một phụ nữ trẻ có thể sống độc thân và có thể trở nên hiền thê của Đức Chúa Giêsu. Và thế là Têcla chẳng ham ước gì hơn là tận hiến toàn thân để phụng sự duy một Thiên Chúa. Song thân ngoại giáo của Têcla đã cố gắng hết sức để làm cho Têcla từ bỏ đức tin Công giáo, nhưng không được. Vị hôn phu của Têcla là Thamyris cũng nài xin Têcla đừng hủy bỏ việc đính hôn của hai người. Tuy nhiên, Têcla đã quyết định thánh nữ muốn trở nên hiền thê của Chúa Kitô chứ không phải của Thamyris. Cuối cùng, Thamyris đã tố cáo Têcla với những nhà cầm quyền. Khi Têcla vẫn cương quyết không chịu chối bỏ đức tin vào Chúa Giêsu, họ liền ra lệnh thiêu sống Ngài. Người nữ trẻ đẹp này đã anh dũng chuẩn bị đón nhận cái chết. Tuy nhiên, người ta kể rằng khi lửa vừa được đốt cháy thì một cơn bão từ trời đã kéo tới dập tắt đi. Sau đó, Têcla bị đem cho sư tử ăn thịt. Tuy vậy, lại một lần nữa, Thiên Chúa đã cứu mạng sống của Têcla. Thay vì trùm lên cắn xé Têcla, những con manh thú chỉ nhẹ nhàng tiến tới phủ phục bên cạnh Têcla và liếm chân Têcla y như những chú mèo con nuôi trong nhà vậy. Sau cùng, hoảng sợ, quan tòa đã cho Têcla được tự do. Têcla tìm đến một cái hang và thánh nữ đã sống phần đời còn lại tại đây. Têcla cầu nguyện và nói về Đức Chúa Giêsu cho những người tới thăm hỏi Ngài. Nếu chúng ta muốn đào sâu thêm lòng tin và lòng yêu mến đối với Đức Chúa Giêsu, chúng ta hãy nài xin Người giúp chúng ta biết sống mỗi ngày một quảng đại hơn, bằng việc đặt Thiên Chúa lên trên và yêu mến người trên hết mọi sự. Chúng ta mới có thể thực sự yêu mến tha nhân trong cuộc sống của mình. Ngày 24 tháng 9, Thánh Pacifio San Severino, năm 1653 đến năm 1721. Pacifio sinh ngày 1 tháng 3 năm 1653 trong một gia đình đặc biệt ở San Severino, trong vùng Ancona, thuộc miền Trung nước Ý. Cha mẹ là ông Anton Divini và bà Maria Angola Bruni đã qua đời khi thánh nhân lên 3 tuổi, và người chú đã nuôi dưỡng cho đến khi khôn lớn. Gia nhập dòng Francisco tháng 12 năm 1670, và Ngài được thụ phong linh mục năm 1678. Ngài dạy triết học trong 2 năm, và sau đó bắt đầu sứ vụ rao giảng một cách thành công. Pacifio là một người khổ hạnh. Ngài ăn chay trường, sống bằng bánh mì và nước lã. Áo nhậm của Ngài được làm bằng sắt. Sự khó nghèo và vâng phục là hai đức tính mà các anh em tu sĩ nhớ đến Ngài nhiều nhất. Vào năm 35 tuổi, Pacifio bị bệnh nặng, khiến Ngài bị điếc, bị mù và bị què. Ngài hiến dâng sự đau khổ này trong 29 năm cuối đời để cầu nguyện cho người tội lỗi trở lại, và Ngài đã chữa lành nhiều bệnh nhân đến với Ngài. Pacifio cũng là bề trên tu viện San Severino. Ngài qua đời ngày 24 tháng 9 năm 1721 tại San Severino. Đức Giáo hoàng Pio thứ 6 đã tôn phong chân phước cho Ngài ngày 4 tháng 8 năm 1786, và Đức Giáo hoàng Gregory thứ 9 đã nâng Ngài lên hàng hiển thánh ngày 26 tháng 5 năm 1839. Lời bàn. Thánh Pacifio sống sát với những lời của Thánh Francisco. Lời Ngài rao giảng vào cuộc sống có liên hệ với sự hy sinh hãm mình đền tội. Thánh Francisco khuyến khích các tu sĩ rao giảng lời Chúa
mà không phô trương ầm ĩ hoặc vì tư lợi. Và vì thế, lời của họ mới thực sự là lời của Chúa và hướng đến phúc lợi của người nghe. Đời sống của Thánh Pacifio đã thể hiện lời Ngài rao giảng, và người nghe nhận ra sức mạnh trong lời của Ngài. John Henry Newman was born in February of 1801 at the end of the Age of Enlightenment and the beginning of the Romantic era. He grew up in a pious Anglican household. The eldest son of a banker in London, he was a great reader at school, especially of modern philosophy. At the age of 15, his last year at school, he converted to evangelical Calvinism. Newman's intellect destined him for Trinity College at Oxford University, where he studied classics. But he suffered from burnout due to overwork and performed badly on his exams. Despite this, he was elected a Fellow of Oriel College, and he began teaching there. But at the same time, he is a man like most fellows of Oxford colleges at the time who becomes a clergyman in the Church of England. He's ordained in the Church of England as an Anglican presbyter in 1825 and becomes vicar of the University Church. In 1839, Newman came to live at Littlemore, buying and converting a rundown property, which he turned into a retreat house. Working out his future in prayer and study, he wrote letters to those considering conversion, inviting them to Littlemore and asked them the question, "Do you believe the claims the Catholic Church makes for itself?" He built a church and a school at Littlemore, following a call to serve the community, which repeated itself later in his life. He started to follow the Oxford movement. Newman wrote a doctrinal publication or tract to reconcile the 39 Articles of Religion of the Church of England with the Catholic theology of the Council of Trent. Newman now found himself rooted in the early Church Fathers, and having tested the Church of England doctrinally, he found that it had failed. On the 9th of October 1845, in a library in Littlemore, Newman became a Catholic. It was very interesting, really, because when Newman first became a Catholic in 1845, he wasn't immediately sure exactly what he was going to do, even to the point of not being sure whether he would be a priest. I think that was probably just wisdom on his part, because he knew that you can't anticipate the judgment of the church and the vocation. It has to be the church that decides. So he may be thinking about various possibilities, including the possibility of joining an existing religious order, because he reckons that if he were to be ordained as a secular priest, he would have been on his own. He would have been separated from his friends, with whom, over the years in Oxford and Littlemore and Maryvale, after his conversion, he'd been used to working closely. It was Bishop Wiseman, as he still then was, who said, "You ought to look at the oratory." The later part of his life was a period of tranquility in religious opinions, which enabled him to produce his best works, writing prolifically in prose, poetry, and hymns. In 1879, having been made cardinal, he chose as his motto, "Cor ad cor loquitur," or "Heart speaks unto heart." That's a motto that actually comes from St. Francis de Sales, the great 16th century French saint and spiritual writer and bishop, writing for lay people. And he suggests that this is the nature of contemplative prayer, of mystical prayer, where the heart speaks to heart. And St. Francis de Sales says, in the silent conversing between lovers. That's the kind of language that Newman chose as his motto as a cardinal. And it synthesizes, it brings together the intellectual, the religion of the head, and the religion of the heart. On the 11th of August, 1890, Newman died of pneumonia and was buried, according to his wishes, in a tomb where his remains would decay as quickly as possible to nothing. On his gravestone, he had the Latin tag "Ex umbra imaginibus in veritatem," out of darkness and images into the truth. He believes, first to last, from his first conversion in 1816 to his death in 1890, in a religion that is a religion of truth, not opinion,
but a religion that has to appeal not only to the head, but to the heart.